So we will continue talking about the 5 hindrances today. Thì trong khuôn khổ chủ đề bài kinh Ariya-vassa là những cái trú xứ của bậc thánh, Ngài Thiền sư tiếp tục giảng về cái trú xứ tiếp theo được Đức Phật nhắc đến là cái trú xứ đầu tiên ở trong 10 cái trú xứ. Đó chính là cần loại trừ 5 cái yếu tố. Thì 5 yếu tố này được Đức Phật nhắc đến chính là 5 cái triền cái hay là 5 cái pháp chướng ngại. Nếu một người muốn cư trú ở trong những cái trú xứ của bậc thánh thì người này cần phải loại trừ 5 cái yếu tố này, chính là cần loại trừ 5 cái pháp triền cái ở trong tâm. We have already listed the 5 hindrances: Kama, Chanda, Vyapada, Trinita, Uddhacca, Kukucca, and Vicikicca. So the first one is Kama Chanda, the sensual desire. The sensual desire. So we will talk more detail about the sensual desire. Thì 5 cái pháp triền cái ở đây chính là: thứ nhất đó chính là tham dục, thứ hai đó chính là sân hận, thứ ba là cái sự giả dưỡi buồn ngủ, thứ tư là sự trạo cử hối tiếc, và thứ năm chính là hoài nghi. Thì trong cái buổi giảng ngày hôm nay, Ngài Thiền sư sẽ giảng một cách chi tiết về Kama Chanda, là pháp đầu tiên, chính là về tham dục. So Kama Chanda is the compound of the 2 words. Kama is one word and the Chanda is one word. Kama has 2 meanings. One is Kama means the pleasurable object and Chanda means desire. So if we combine these 2 words, means the desire to the pleasurable object. So that is the Kama Chanda. This is the first meaning of the Kama Chanda. Thì cái thuật ngữ Pali Kama Chanda nó bao hàm 2 cái từ. Cái từ thứ nhất là Kama và từ thứ hai là Chanda. Thì Kama có nghĩa, có 2 nghĩa. Trong đó cái nghĩa đầu tiên thì nó có nghĩa là một cái đối tượng mà đáng ưa thích, và Chanda là cái sự ham thích, cái sự thích thú. Vậy thì cái thuật ngữ Kama Chanda tổng hợp lại cho chính là cái sự tham đắm vào những cái đối tượng ưa thích. The second meaning of the Kama is the Kama itself does mean the desire, and the Chanda also means the desire. So they are the synonyms. Kama also represents the desire and Chanda also represents the desire. And here, when we say desire, it is not a good one. Like this is about the greed. This is about the hunger. The desire, not the simple desire, because there is the Chanda, what we call the intention. This is not just the intention, but this is the unwholesome mental factor. So that's why we can say this is actually the hunger or the attachment, or simply we can say this is dukkha. So the second meaning is, of course, the desire, unwholesome desire or the attachment, where the Kama also represents the desire. So both are the synonyms in the second way. Và cái ý nghĩa thứ hai của từ Kama nó cũng có nghĩa là cái sự tham muốn. Nó cùng nghĩa với cái từ Chanda, nó cũng có nghĩa là tham muốn. Vậy trong cái ý nghĩa thứ hai này thì nó có nghĩa là một cái sự tham muốn.
Và cái sự tham muốn ở đây nó không phải là một cái sự mong muốn bình thường như là một cái tác ý, một cái ý muốn làm một cái việc gì đó, mà cái sự mong muốn, cái sự tham muốn ở đây trong cái thuật ngữ Kamachanda này là nó mang một cái tính chất không có tốt. Nó là một cái trạng thái tâm tham, một cái trạng thái tâm bất thiện. Nó là một cái trạng thái đói khát, dính mắc và tham đắm vào trong các cái đối tượng dục lạc, cho nên nó thuộc về một cái trạng thái tâm bất thiện. So what is the pleasurable object? So first we have to understand the pleasurable object is the object which everyone wants. Like, I also want that, you also want that, he also wants that. So everyone wants that object. So for example, sometimes we keep the delicious food in the kitchen or somewhere in our house, maybe to eat next day or maybe to eat after a while. So as we keep the food, which is of course pleasurable object for us, so meanwhile like a fly comes to eat. So fly also wants that. We want that food. Fly also wants that. Sometimes ants also come to eat, because ants also want to eat the same food. So in this way, the pleasurable objects are those which everyone wants. So I also want, you also want, he or she also wants. So everyone wants to get. So that is called the pleasurable object. Vậy trong cái thuật ngữ Kama, nó có nghĩa là một cái đối tượng ưa thích, một cái đối tượng đáng ưa thích. Vậy thì cái đối tượng đáng yêu thích này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa rằng cái đối tượng mà tất cả mọi người đều muốn nó, đều thích thú nó. Chẳng hạn quý vị giữ cái đồ ăn ưa thích ở trong nhà bếp, ở trong tủ lạnh chẳng hạn. Bởi vì quý vị rất là thích cái món ăn đó, cho nên quý vị mới cất trữ nó như vậy. Và những cái con ruồi nó cũng thích những cái đồ ăn đó, và những cái con kiến nó cũng thích những cái đồ ăn, nó cũng ăn những cái đồ ăn đó. Cho nên có thể gọi rằng những cái vật thực này chính là một cái đối tượng ưa thích. Và cái đối tượng này thì nó là phổ quát dành cho hầu hết tất cả mọi người. Tôi cũng thích nó, rồi anh này cũng thích, chị này cũng thích, và mọi người cũng có cái sở thích chung về những cái đối tượng dục lạc như vậy. Cho nên nó được gọi là một cái đối tượng ưa thích, một cái đối tượng mà tất cả mọi người đều mong muốn. So the Kamachanda is the desire to the pleasurable object. So the pleasurable object could be the vision, the visual, or the sound, the smell, the taste, and the texture as well. So the desire to want to see good, want to hear good, want to smell good, want to taste good, want to touch good. This is Kamachanda. Vậy thì Kamachanda nó có nghĩa là cái sự khao khát, cái sự đói khát trong những cái đối tượng dục lạc giác quan mà tất cả mọi người đều mong muốn. Vậy thì 6 cái đối tượng này nó có cái sự biểu hiện thông qua 6 cái giác quan. Thứ nhất đó là những cái vật đẹp mà mình ưa thích được nhìn. Thứ hai là những cái mùi thơm mà mình muốn ngửi. Thứ ba là những cái âm thanh hay mình muốn được nghe, những cái vị ngon mình muốn được nếm, muốn được ăn, và những cái sự xúc chạm êm ái. In order to understand more, an example is given in the text.
how is the kama chanda? The example is, or the comparison, the simile is, kama chanda is the pleasurable objects is like the piece of meat. The piece of meat which is the kite, the bird kite, it carry away. Kite carry away. While it is carrying away, the other kites come chase to that kite, and they are not only chasing, but they pick to the kite who is carrying out that piece of meat. So the kites will chase and pick him until he will release, or it will release that piece of meat. And when the first kite release that piece of meat, then the kite will grasp that the piece of meat, and he will again continue to fly. Then again, the other kites will chase the second kite. And again, he will be picked by the other kites. So in this way, as long as the piece of meat is not released, not discharged, the kite will be picked by the other kites. So the same thing happens. This is what does shown the danger of the pleasurable object. So far we are attached to the pleasurable object, the danger will pick us. Thì để có một cái ví dụ rõ hơn về những cái đối tượng dục lạc, thì trong kinh điển có đưa ra một cái ví dụ, đó là dục lạc thì nó được ví giống như một cái miếng thịt. Và khi một cái con thú, một cái con chim ăn thịt đó, nó cắp cái miếng thịt này đi, chẳng hạn như con kền, nó cắp cái miếng thịt này đi, thì do những cái con kền khác nó đều có cái sự tham thích trong miếng thịt đó, cho nên nó sẽ bay theo để nó tranh giành cái miếng thịt đó. Và cái con kền nó bay theo nó tranh giành, và khi mà tranh giành như vậy đó thì nó cắn xé cái con kền kia để cho nó giành cho được miếng thịt. Và cái con kền đầu tiên do muốn bảo vệ cái mạng sống của mình, cho nên buộc phải nhả cái miếng thịt đó ra cho cái con kền thứ hai. Và cái con kền thứ hai này nó có được miếng thịt thì nó lại cắp cái miếng thịt đó, nó bay đi. Và những cái con kền khác thì thấy vậy cũng rượt đuổi theo để tranh giành cái miếng thịt đó. Thì ở đây cái dục lạc, những cái đối tượng dục lạc ưa thích, nó cũng được ví giống như miếng thịt vậy. Khi những cái chúng sanh mà dính mắc vào trong những cái dục lạc thì những cái hiểm nguy nó sẽ đến với chúng ta. Cũng giống như khi mà con kền mà nó cắp cái miếng thịt thì những cái con kền khác nó sẽ tấn công và nguy hiểm nó sẽ tới với nó. Thì cũng vậy, một chúng sanh khi mà dính mắc vào trong các cái dục lạc giác quan thì những cái nguy hiểm nó cũng sẽ tìm đến với những chúng sanh đó. The kite wants the piece of meat, which is like a pleasurable object. So similarly, everyone wants the pleasurable object. As we just mentioned, I also want, you also want, he or she also wants. Everyone wants the pleasurable object. And we do not just want that pleasurable object, we fight for that always. We fight for that pleasurable object as well. Like kites are fighting each other. They are picking to each other.
because we are so attached to the pleasurable object. So nowadays, like people are fighting each other for the pleasurable object, like two groups are fighting for something, for pleasurable object. Similarly, the countries are fighting. One nation is fighting to the another nation to the pleasurable object, like kites are fighting for a piece of meat. Thì quý vị có thể thấy rằng những cái con kền nó chiến đấu, nó đánh nhau bởi vì nó có cái sự dính mắc, ham thích vào trong cái miếng thịt. Thì những cái đối tượng ham thích này nó là cái nguồn gốc của những cái tranh chấp, và nó tạo nên cái sự chiến tranh, đấu đá lẫn nhau, giành giật lẫn nhau. Và trong cái, nếu mà những cái con kền mà nó không có thích miếng thịt thì nó đâu có đánh nhau làm chi, nhưng mà do nó ham thích, nó dính mắc vào trong những cái miếng thịt đó cho nên nó chiến đấu với nhau. Thì loài người của chúng ta cũng vậy, do dính mắc vào trong những cái đối tượng dục lạc mà chúng ta tranh đấu, đấu đá, giành giật, ẩu đả lẫn nhau. Và người tranh đấu với người, đội nhóm tranh đấu với đội nhóm, công ty tranh đấu với công ty, và những cái đất nước gây hấn, gây chiến tranh lẫn nhau, đó cũng vì những cái dục lạc giác quan, do cái sự dính mắc, do cái sự tham ái vào trong những cái đối tượng dục lạc giác quan mà sinh ra những cái mâu thuẫn, chiến tranh, đấu đá như vậy. So what are the pleasurable objects? What are the pleasurable objects? Like it could be the visible object, it could be sounds, it could be smell, taste, and texture. But not only these five things, but the container of these five things, like the men and women are the container of these five sensual objects, so they are also the pleasurable objects. The things that we are using in our daily life, all the things are also the container of the five sensual objects, so they are also the pleasurable objects. So not only the five sense objects, but the container of the five sense objects are also the pleasurable object on which the sensual desire clings or glues on those objects. Thì khi nói những cái đối tượng của khoái lạc giác quan, nó là những cái đối tượng hữu hình, chẳng hạn như cái vật gì mà mình có thể thấy được, mình thích thú, những cái âm thanh mình nghe được, những cái vật mà nó có mùi thơm, hay là những cái hương thơm, hay là những cái vị ngon, hoặc là những cái vật mà xúc chạm nó êm ái, thì đó là nói một cách chi tiết. Còn khi mà có thể nói rộng ra thì có rất là nhiều những cái đối tượng mà chúng ta dính mắc, chẳng hạn như là một cái người nam, một cái người nữ, và một cái đồ vật nào đó mà chúng ta ưa thích. Thì những cái đối tượng này nó mang trong mình những cái phẩm tính của những cái dục lạc giác quan. Và khi mà nó mang trong mình những cái phẩm tính của một cái hình ảnh đẹp, một cái âm thanh hay, vân vân, thì nó trở thành một cái đối tượng và đáng ưa thích, và nó cũng là một cái đối tượng của dục lạc giác quan. So this is about the karma, about the pleasurable object. Now it will be easy to understand about the karma chanda, the desire to the pleasurable object. So to understand about the karma chanda, we will need to understand the characteristics or the nature of the karma chanda, and that is the grasping characteristics. Kama chanda has the nature of grasping or the grabbing or the catching the pleasurable object.
Thì qua những cái ví dụ mà giải thích ở trên thì chắc quý vị cũng đã hiểu một cách tổng quát về cái thuật ngữ Kamachanda, có nghĩa là cái sự ham thích vào các cái đối tượng dục lạc giác quan. Và để hiểu rõ hơn thì Ngài sẽ giải thích về những cái đặc điểm cũng như đặc tính của cái phẩm tính của những cái Kamachanda này. Và cái đặc tính của nó thì nó có cái phẩm tính đó là dính chặt vào cái đối tượng, nó có phẩm tính đó là dính chặt. The example is given to understand the nature of the Kamachanda. The example is, it's like a borderline. It's like a borderline. The borderline is the substance used in trapping the birds. It is spread on a branch of the trees upon which a bird may land and be caught. So that is borderline. So this Kamachanda, or the attachment, is compared with the borderline. It's borderline, Monday. It's effect bond. The borderline is the substance which is like a gluing substance, which is used to trap the birds. In trapping birds, and it is spreaded on the branches of the trees upon which birds may land and they may be caught. So it's like a gluing substance. Thì Ngài nói là có một cái ví dụ, đó là nó giống cái sự dính chặt của tham ái này, nó giống như là một cái chất keo, nó giống như một cái chất keo mà nó dính hai cái đồ vật lại với nhau. Cái thuyền mà buộc vào cái neo thuyền. Dạ vâng, cảm ơn anh Thánh Hải. Thì Ngài nói là okay, continue. Yeah. Sorry. Yeah. Ngài nói là cái sự dính chặt này nó giống như là một cái neo mà nó buộc vào cái thuyền vậy. Yes, Mante. It is also called the monkey line. So why it is called monkey line means there is the story. Once a playful monkey was playing in the forest, and he sees the borderline on the tree. So he's playful, he's playing monkey. So when he sees the borderline, it's strange for him. So he tries to touch it. And as he tries to touch it, his hand become trapped on that borderline because it has a gluing function. So his hands become trapped. As his first hand become trapped, in order to pull away that hand, he used his second hand to pull away. And when he used his second hand, that hand also become trapped. So monkey are those, they use first hands, then after, then mouth. So he uses his mouth in order to pull away. So when he uses his mouth also become trapped. Then after he uses his two legs to pull away himself, but the two legs also become trapped. In hopes he may pull away, finally he uses his body, but the body also become trapped. So that is why it is called monkey line also.
Thì Ngài nói là có một cái ví dụ để chúng ta hiểu rõ hơn về cái phẩm tính dính chặt của cái tham ái. Thì có một cái con khỉ nó sống ở trong một cái khu rừng, và khi nó vô tình nó chạm phải một cái chất keo, thì đầu tiên thì chỉ có một cái cánh tay của nó dính vào cái keo đó mà thôi. Thì sau đó nó muốn rút cái tay khỏi cái chất keo đó thì không có rút ra được, và nó dùng một cái cánh tay còn lại để gỡ cái tay kia ra. Và khi mà dùng một cái tay còn lại để cố gắng gỡ ra như vậy, thì cái tay còn lại nó cũng dính vào cái chất keo đó luôn. Và như vậy thì nó cố gắng dùng cả hai cái chân để gỡ ra, và như vậy thì hai cái chân cũng dính vào. Và tiếp theo thì nó cố gắng dùng đầu để gỡ ra, nhưng mà cái đầu nó cũng dính vào, và toàn thân nó bị dính vào cái chất keo đó. Thì đây gọi là một cái sự dính chặt, cái đó là giống như một cái cuộc đời của con khỉ bị dính chặt vào trong cái chất keo, và không càng cố gắng gỡ ra thì nó càng bị dính vào. So in this example, the ball line is the kama chanda, and the 6 parts of the monkey's body is compared with the 6 sense object. So in this way, the kama chanda has the nature of grasping, catching the object. Và cái chất keo này nó được ví giống như là cái tham ái, và những cái 6 cái chi đó, đó là 4 cái tay, đầu và toàn thân của con khỉ, thì được ví giống như là 6 cái đối tượng dục lạc, thì nó dính chặt lại với nhau. Đó là cái tâm tham ái và những cái đối tượng dục lạc thì nó dính chặt lại với nhau, giống như là cái con khỉ mà nó bị dính vào trong cái chất keo. And the function of the kama chanda is gluing on the sensual object, the pleasurable objects. Gluing, it glues on the object, and it makes the other mental factors to glue, to cling on the pleasurable object. So gluing is the function of the kama chanda. Thì cái công năng của kama chanda nó có cái công năng đó là dính chặt vào trong những cái đối tượng giác quan, dính chặt vào trong những cái đối tượng là dục lạc giác quan. As the kama chanda has the function of the gluing, so when the things glue has the function of the gluing, so means it is not releasing. It will not release, like when we glue the two things, or as we just mentioned about the ball line, as it has a gluing, it is not releasing. So the manifestation of the kama chanda is not releasing, not disjoining, not discharging the object. Có nghĩa là cái công năng của kama chanda là cái tham ái, cái sự tham dục thì nó có cái công năng đó là dính chặt. Nó dính chặt vào trong những cái đối tượng dục lạc giác quan, nó dính chặt vào trong những cái đối tượng là những cái đối tượng ưa thích, và nó có cái phẩm tính là không có buông thả cái đối tượng mà nó ưa thích. Là cái tâm tham ái là nó có cái phẩm tính như vậy. Nó giống như một cái chất keo, chất keo nó không có buông cái con khỉ ra, thì cũng vậy, những cái tâm tham ái nó không có buông thả những cái đối tượng ưa thích ra, mà nó dính chặt vào trong những cái đối tượng mà nó ưa thích, đó là những cái dục lạc giác quan. Why the kama chanda arise, or the proximate cause of rising the kama chanda is having a concept or having a view, having a view on good or the pleasurable object as good,
as delightful, as interesting, as fantastic. So that is the region of arising the kama chanda. Whenever we have an opinion on the pleasurable object as, oh, this is good, or this is interesting, or this is fantastic, or what a delightful. In that way, when we will have, when we will see in that way, when we will view in that way, then the kama chanda arise. So the proximate cause of arising kama chanda is seeing or viewing the pleasurable object as good, interesting, fantastic, and so on. Và cái nguyên nhân để sanh khởi những cái ái dục này, nguyên nhân để sanh khởi cái kama chanda, đó là nhìn một cái đối tượng theo cái góc nhìn hấp dẫn, theo một cái góc nhìn đáng ưa thích. Chẳng hạn một cái đối tượng mà khi chúng ta nhìn vào nó, chúng ta nói là ồ, cái đối tượng này thật là tốt đẹp, cái đối tượng này thật là hấp dẫn, đối tượng này thật là đáng ưa thích, và chúng ta nhìn vào những cái góc nhìn mà nó khơi gợi những cái cảm giác ưa thích của chúng ta. Thì khi mà chúng ta nhìn vào những cái phương diện tốt đẹp của đối tượng như vậy, thì tham ái nó sẽ sinh khởi lên, và đó chính là cái nguyên nhân gần để sinh khởi lên tham ái. So these are the nature, function, manifestation, and the proximate cause of the kama chanda. But in order to understand more, the Buddha gave the example, compare the kama chanda with the debt. The kama chanda is like a debt. Debt is die, right? It is D-E-B-T. Nợ. Oh yes, thì Đức Phật Ngài có một cái ví dụ về tham ái. Thì Ngài nói là tham ái nó giống là một cái món nợ. So how it is similarly with the debt means like when we lend the money from the creditor. So we have, if we couldn't give, if we couldn't pay back him or her on time, then we have to respect. We have to give a good respect to him or her until we pay back to the money that we lent. So if we are not being able to pay back, then sometimes even we have to endure his bad behavior. If he is crushing us, we have to endure it as we have lent the money from by him or her. So similarly, if we have kama chanda to the pleasurable object, we have to respect the pleasurable object. Thì cái ví dụ mà những cái dục lạc giác quan thì nó giống như một cái món nợ. Đây có nghĩa rằng khi mà chúng ta có một cái món nợ mà chúng ta chưa có trả được đó, thì chúng ta cần có cái sự tôn trọng cái người chủ nợ. Bất cứ cái người chủ nợ đó có cư xử với chúng ta như thế nào, thì ta cũng cần phải cúi mình và chấp nhận, và có một cái cư xử phải phép đối với cái người chủ nợ đó cho đến khi chúng ta trả hết được cái món nợ. Thì cũng vậy, khi mà chúng ta có cái sự dính mắc tham ái vào trong những cái đối tượng khoái lạc giác quan, thì ta cũng có một cái thái độ giống như người đang mắc nợ vậy. Đó là chúng ta cúi mình, chúng ta chấp nhận và tôn trọng những cái khoái lạc giác quan này.
So the pleasurable object on which we have a desire, we have an attachment, we have to respect. Like if there is something which we like very much, it could be anything. It could be even the jewelries we wear, we put on. It could be the clothes. It could be the food, anything, the pleasurable object. So if Kamachanda is there, then we have to show a good respect to those pleasurable objects. We show the respect how? By taking care very much. We take care very much about those things which we like, We take care, we keep them safely. We keep in safe case by locking it over and over in order to not to lose, in order to not to be destroyed. We show respect very much, like we show the respect to the creditor. Thì những cái đối tượng dục lạc này nó được ví giống như là một cái người chủ nợ, và khi mà chúng ta có cái sự dính mắc vào trong những cái đối tượng dục lạc này thì ta giống như con nợ. Chúng ta phải tôn trọng, chúng ta phải o bế những cái đối tượng dục lạc giác quan này. Nếu mà chúng ta thích một cái đối tượng nào đó, chúng ta có cái sự dính mắc, chẳng hạn như là trang sức hay là áo quần, hay là chúng ta thích thú những cái tài sản nào đó, thì chúng ta cần có cái sự tôn trọng, o bế, chăm sóc, quan tâm những cái tài sản đó. Chúng ta sẽ không muốn những cái tài sản này nó bị mất mát, nó bị hư hao đi. Do đó chúng ta sẽ quan tâm, chúng ta sẽ để ý tới nó và giữ cho nó an toàn, chẳng hạn như là cất vào trong tủ sắt, khóa lại, cất vào những cái nơi an toàn, và lâu lâu chúng ta quan tâm, chăm sóc cho nó, kiểm tra nó có còn an toàn hay không, và chúng ta tôn trọng, chăm sóc cho nó như vậy. For example, we are going to party or we are going to some feast. While we are going to the party, let's say we are wearing the clothes or the dress which we like very much. And when we go to the party, when we go to the feast, if it is about to sit, we have to check the place because we don't want to get dirty our dress or the clothes that we are wearing. So we try to find very clean place to sit. If there is no clean place, even maybe we are not even sitting. So that is about the showing the respect to the object that we like very much. So in this way, in every day, we are showing so much respect to the things that we like very much. Thì có một cái ví dụ để cho quý vị hiểu được là chúng ta tôn trọng và o bế những cái thứ mà chúng ta dính mắc, những thứ chúng ta thích, đó là những cái đối tượng giác quan nó nhiều như thế nào. Chẳng hạn quý vị đi tham dự một cái buổi tiệc, và trong cái buổi tiệc này thì quý vị mang lên mình những cái quần áo mà quý vị rất là thích, và còn mang theo những cái đồ trang sức nữa. Thì khi mà đến cái bữa tiệc này và khi mà chuẩn bị ngồi thì quý vị sẽ nhìn vào cái chỗ ngồi, coi thử nó có sạch hay không. Nếu mà sạch thì quý vị mới ngồi. Tại vì nếu mà ngồi vào cái chỗ dơ thì nó có thể làm cho cái quần áo của quý vị nó dơ đi, và quý vị thì lại rất là thích cái bộ quần áo đẹp đó, thì không có muốn làm cho nó dơ. Cho nên là nếu mà cái chỗ mà ngồi dơ thì chắc chắn là quý vị sẽ không có ngồi xuống. Do đó là chúng ta thấy rằng là chúng ta rất là tôn trọng những cái thứ mà chúng ta thích. Và trong một ngày, suốt một ngày như vậy thì chúng ta quan tâm và chúng ta
chăm sóc cho những cái thứ mà chúng ta thích nó rất là nhiều, và có rất là nhiều cái sự biểu hiện trong suốt một ngày là chúng ta làm những cái điều đó. We respect to the clothes, we respect to not only the external things like internal things also, like we respect to nails that we like, we respect to the hairs that we like, even the bodily parts also we respect, we show much respect because we do like them. Thì trong suốt một ngày quý vị phải tôn trọng, phải o bế cho những cái thứ mà quý vị thích nó rất là nhiều, chẳng hạn như quần áo của quý vị, hay là những cái móng tay cũng vậy. Nếu mình thích những cái móng tay thì mình sẽ chăm sóc, mình sẽ tôn trọng nó, hay là tóc của mình, hay là những cái thân phần mà mình chăm sóc, mình thích nó, mình chăm sóc, mình sẽ không có để cho nó bị dơ hay là bị xấu đi. Và trong suốt một ngày thì chúng ta có rất là nhiều thứ mà chúng ta sẽ thấy rằng là mình quan tâm, mình chăm sóc, mình tôn trọng nó rất là nhiều. It is more obvious that we show the respect to the living beings, not only the non-living things, but to the living beings also, like the person we like much. It could be he or she could be wife or husband or the family members or someone else. If we are so attached to him or her, if we are liking him or her so much, then we respect very much, we take care very much when we speak, when we do something, when we show our behavior, when we do something to him or her, because we should not break our relationship with him or her. Sometimes, no matter how cruel behavior he or she is doing with us, we endure, and that is also showing the respect. And why all these things happening or we are doing? Because we are showing the respect to the pleasurable object, showing the respect to the pleasurable object, like like debtor shows the respect to the creditor. Thì chúng ta không chỉ tôn trọng đối với những cái vật vô tri, đối với những cái tài sản mà chúng ta ưa thích, mà chúng ta còn có cái sự tôn trọng này đối với những cái chúng sanh hữu tình. Chẳng hạn như là cái người vợ hoặc người chồng của chúng ta, hay là các cái thành viên ở trong gia đình, những cái người mà chúng ta thích đó, thì chúng ta thể hiện cái sự tôn trọng hết mực đối với họ. Dù cái người này có nói gì, làm gì hay có thái độ như thế nào, thì ta cũng cố gắng để chiều theo, mà không có muốn phá vỡ cái mối quan hệ này. Dù người này có làm gì hay là có những cái thái độ không có phải phép như thế nào, thì ta cũng cố gắng để chấp nhận. Bởi vì sao như vậy? Đây chính là cái sự thể hiện của việc là chúng ta tôn trọng những cái đối tượng ưa thích của mình. Đó chính là một cái đối tượng của dục lạc giác quan, và cũng giống như cái con nợ mà có cái sự tôn trọng đối với chủ nợ của mình, thì ở đây cũng vậy, chúng ta tôn trọng những cái đối tượng mà chúng ta ưa thích. When we pay back the money to the creditor, then we don't need to show respect to the creditor anymore. Similarly, if we don't have any attachment or clinging to the pleasurable object, then we don't need to show, or we don't show any respect to that pleasurable object. Khi mà cái con nợ đã trả hết tiền cho
nợ rồi đó thì cái con nợ này nó không còn là con nợ nữa, và cho đó là cái người này á, họ không cần phải tôn trọng cái người chủ nợ nữa. Thì cũng vậy, nếu một người mà không còn cái sự dính mắc vào trong những cái đối tượng dục lạc giác quan thì cái người này cũng không còn thể hiện cái sự tôn trọng, tôn kính đối với những cái dục lạc giác quan nữa. So here I must say one thing, that we are talking, we are discussing to remove or to subside, to abandon this kama chanda while practicing meditation. While we are living the ordinary life, of course, we do have the attachment, the lobha, the greed to our family members, to the certain things in some sort. So here we are talking mostly about, while we are practicing meditation, we should not misunderstood this one. So, but another example is given for the ordinary life, like we do. Sometimes we keep honey or like a sugar, and the ants come to eat. So there are the ants who just eat the honey and go back. And there are the ants who are so greedy, so attached to the honey. So what they do is they dive into the honey, and as a result, they die. They die because they drawn into the honey and they die. So means we should not be so attached like those ants who die in the honey. So this is how we should live the ordinary life. Of course, we do have the desire to eat the honey, but we should not eat that much that we will die as a result. So this is what given the example for the ordinary people. Thì ngày hôm nay thì Ngài đã giảng cho chúng ta nghe một cách chi tiết về cái ái dục là kama chanda và cách loại trừ. Thì cái này chủ yếu thì nó áp dụng trong cái lúc chúng ta hành thiền. Và trong cái đời sống thế tục hàng ngày của chúng ta đó, thì đương nhiên là chúng ta sẽ có những cái dính mắc ở chỗ này, chỗ kia. Chúng ta dính mắc vào tài sản, chúng ta dính mắc vào gia đình và những cái người thương yêu. Và khi mà chúng ta học về cái cách loại trừ ái dục này thì dĩ nhiên là mục đích chính đó là chúng ta áp dụng trong lúc hành thiền. Tuy nhiên nó cũng cần áp dụng một số cái phương diện trong đời sống. Thì ở đây Ngài Thiền Sư cho chúng ta một cái ví dụ, đó là chúng ta cất một cái hũ đường hay là một cái hũ mật ong, thì có những cái con kiến nó đi tới để nó ăn những cái hũ mật và những cái đường này. Và có một số con kiến khôn ngoan thì sau khi ăn và lấy được một cái số lượng thức ăn vừa đủ thì nó quay trở lại tổ. Tuy nhiên có một số con thì nó lại quá ham thích cái mật ong đi, cho nên nó đắm mình ở trong cái hũ mật, và do cái điều đó mà nó chết ở trong cái hũ mật luôn. Do đó đây là một cái hình ảnh để cho quý vị sống trong cái đời sống thế tục mà không bị không bị quá nhiễm ô và chết trong những cái mật ngọt của dục lạc giác quan. Chúng ta hưởng thụ những cái dục lạc giác quan, nhưng mà đừng có tham đắm quá mức. Nếu mà chúng ta tham đắm quá mức thì chúng ta cũng giống như cái con kiến tham lam kia sẽ chết ở trong cái hũ mật. Đây là cái điều mà chúng ta cần phải hiểu khi học về cái
khi áp dụng cái cách loại trừ ái dục vào trong cái đời sống hàng ngày của chúng ta. As the ordinary beings, the Puthujana, we of course have the greed. All the Puthujana, all the ordinary beings, we do have all the kilesas. We do have all the kilesas. So what this example does want to explain is the extreme. The extremeness is no good. We shouldn't have the extreme kilesas. The lobha, greed is also no good. The extreme anger is also no good. All the extremeness of the kilesas are very harmful, very dangerous. So that is what the theme of the lesson is, a lesson we can take from this example. Thì Ngài nói rằng trong chúng ta thì chúng ta là những cái người phàm phu. Nếu chúng ta là những cái người phàm phu thì trong thuật ngữ Pali là Puthujana, có nghĩa là những người phàm phu, chưa phải là bậc thánh. Thì chúng ta có đầy đủ tất cả các cái loại phiền não. Và trong đó thì có ái dục. Chúng ta không thể nói rằng tôi không có tham hay là tôi không có sân, bởi vì nếu chúng ta là phàm phu thì chắc chắn chúng ta có đầy đủ tất cả các cái phiền não. Tuy nhiên chúng ta cần hiểu rằng những cái phiền não quá độ thì chúng ta cần phải ngăn chặn, bởi vì nó không tốt một chút nào hết. Tham lam quá độ tạo nên cái sự dính mắc và cái sự sân hận quá độ. Thì những cái phiền não quá độ này nó rất là tai hại và nó đem lại nhiều cái hiểm nguy. Quý vị có thể nhìn ra cái bài học mà Ngài Thiền sư vừa mới nêu, đó là cái hình ảnh con kiến nó quá tham lam trong cái hũ mật, nó phải chết. Thì cũng vậy, quý vị cần phải ngăn ngừa các cái phiền não quá độ, bởi vì những cái phiền não quá độ này nó đem lại rất là nhiều cái hiểm nguy. But while practicing meditation, not only the extreme, the kilesas or the excessive kilesas, but even minor kilesas, we have to subside, we have to destroy, we have to abandon. So this is why we are practicing meditation, because they are the hindrances. They are the hindrances. They hinder in our practice. So we have to remove, we have to destroy them by noting them, by noting presently arising object, and if in case they arise, of course we have to note and we have to destroy them. So today we are talking about the Kamachanda, and there are still more things to talk about the Kamachanda. We will continue next time. So for today, by knowing the flaws of the Kamachanda, how dangerous the Kamachanda, what misery the Kamachanda may cause in our life, and by knowing the nature, the function, the manifestation, and the proximate cause of the Kamachanda, may you be able to be free from this, especially extreme Kamachanda. And of course, by practicing meditation, may you be able to eliminate or lessen the Kamachanda, and eventually may you be free from all the lobha, greed, and from all the kilesas. Thì Ngài giảng rằng trong cái đời sống hàng ngày đó thì chúng ta cần phải ngăn ngừa những cái phiền não quá độ, không để những cái phiền não quá độ nó thể hiện, là nó đem lại rất là nhiều cái sự hiểm nguy. Tuy nhiên trong lúc quý vị hành thiền đó thì không có chỉ là chúng ta quan tâm tới những cái phiền não quá độ mà thôi, mà dù những cái phiền não nó nhỏ nhất
thì chúng ta cũng cần phải cẩn thận, ghi nhận và loại trừ. Bởi vì ngay cả những cái phiền não nhỏ nhặt nhất này, nếu mà chúng ta không có cẩn thận loại trừ chúng thì chúng sẽ trở thành một cái vật cản rất là lớn ở trên cái con đường tu tập của chúng ta. Cho nên khi mà phát hiện ra những cái phiền não là cái sự dính mắc và tham ái dù nhỏ trong cái quá trình hành thiền, thì chúng ta cần phải bằng cái phương tiện là ghi nhận chánh niệm ngay lập tức những cái đối tượng ngay trong hiện tại, và thông qua cái việc chánh niệm đó thì chúng ta loại trừ được những cái phiền não, tâm ô nhiễm và dính mắc này. Thì Ngài Thiền Sư có rất là nhiều điều muốn giảng giải cho quý vị nghe về Kama Chanda, đó chính là ái dục. Tuy nhiên cái thời gian trong buổi pháp thoại ngày hôm nay nó cũng đã hết, và Ngài cũng mong rằng qua cái buổi pháp thoại hôm nay thì quý vị có thể hiểu được những cái sự nguy hiểm và tác hại to lớn của các cái tham ái và các cái dục lạc giác quan. Và khi mà quý vị đã hiểu được cái đặc tính của tham ái, công năng của tham ái, sự biểu hiện của tham ái và những cái nguyên nhân làm sinh khởi tham ái, thì Ngài mong rằng quý vị có thể thoát khỏi những cái phiền não quá độ, những cái tham ái quá độ. Và thông qua cái việc hành thiền thì Ngài cũng hy vọng rằng quý vị có thể diệt trừ được những cái phiền não hay là những cái tham ái nó vi tế nhất, và cho đến một lúc thì quý vị sẽ diệt trừ được tất cả những cái phiền não ở trong nội tâm của quý vị và làm cho tâm quý vị trở nên rất là trong sáng và thánh thiện. Sadhu, sadhu. Okay, let's share the merits. Chúng ta cùng chia phước đọc theo Ngài. Yes, Bhante. Idamme punyam. Idamme punyam. Savakkayavaham. Savakkayavaham. Hotu. Hotu. Idamme punyam. Idamme punyam. Nibbanassa. Nibbanassa. Pachayo. Pachayo. Hotu. Hotu. Imang no. Punya bhagam. Punya bhagam. Sabbasatanam. Sabbasatanam. Vibhajema. Vibhajema. Sabbe satta. Sabbe satta. Imang punya bhagam. Imang punya bhagam. Lavedva. Lavedva. Sukhita. Sukhita. Bhavantu. Bhavantu. Sadhu. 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 Xin mời quý đại chúng cùng nhau chắp tay cung kính này lễ Ngài Thiền Sư. Okay, so tomorrow and the day after tomorrow, I have to go to the forest center for Katina. So I must say sorry because I will not be able to come tomorrow for meditation and for the day after tomorrow for the Dhamma talk. So tomorrow is Thursday and the next day is Friday. So what I am planning is, I think it would be better to have some question and answer on Saturday. So Saturday for question and answer. So what we can do is, if you have any question, you can send to Mr. Dot in advance also, because
it will consume, because if we ask directly, it may take a long time. So it would be better if you can send the question to Mr. Dodd in advance, or some of you who can speak English, they may also ask directly on the same time on Saturday. Yes, Bante. Thì Ngài nói rằng trong ngày mai và ngày mốt thì Ngài có đi dự một cái lễ Kathimna ở trong rừng, cho nên Ngài không thể hướng dẫn quý vị ngồi thiền chung cũng như giảng pháp vào ngày thứ 5 và ngày thứ 6. Tuy nhiên vào ngày thứ 7 thì Ngài sẽ thu xếp cho quý vị một cái buổi hỏi đáp vào cái giờ cũ, và quý vị có thể gửi cái câu hỏi trước qua cho con trên Zalo của Đạt. Thì quý vị có thể gửi câu hỏi trước để tổng hợp, bởi vì nếu mà hỏi trực tiếp thì sẽ không có đủ thời gian để tổng hợp cái câu hỏi. Và nếu mà quý vị nào có thể nói trực tiếp bằng tiếng Anh thì cũng có thể giơ tay trong cái buổi thứ 7. Okay, then see you on Saturday. Yeah, Ngài nói là Ngài sẽ gặp lại quý vị vào thứ 7. Và quý vị lưu ý là ngày mai và ngày mốt thì không có cái buổi, và quý vị có thể tự ngồi thiền. Và thứ 7 thì chúng ta có hỏi đáp, và quý vị có thể gửi câu hỏi trước cho Đạt. Yes, Bante. Thank you, Bante. Okay, Yes. keep trying meditation and be always happy. Yes, sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Dạ vâng, thay mặt ban tổ chức và quý đại chúng con thành kính tri ân Ngài Nyanavuddha và cảm ơn bạn Cửu Đạt cũng như ban tổ chức và toàn thể quý đại chúng, và nguyện chúc quý vị được an vui, mạnh khỏe, được tấn hóa trong Dhamma và thuận duyên trong Dhamma. Vâng, xin chào tất cả quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào tối thứ 7. Sadhu, sadhu.